giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan DeWalt chính hãng của Mỹ, của trực thuộc tập đoàn Black-Decker nha các bạn nha. Điều đầu tiên chúng ta sẽ thấy được phía ngoài thùng của hộp máy nó sẽ là như thế này các bạn. DeWalt mã này là DWD022K các bạn nha. K này là kit là hộp đó các bạn nha. Rồi, chúng ta sẽ khui bên trong thùng có gì nha các bạn nha. Đây vô thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ thấy được đó là cái hộp nhựa cực kỳ chắc chắn và chất lượng các bạn ạ. Rồi, đây là sách hướng dẫn sử dụng, một phiếu bảo hành chính hãng các bạn nha. Đây nó sẽ có tặng kèm cho các bạn hai cái bộ mũi khoan, một bộ mũi khoan sắt và một bộ mũi khoan gỗ các bạn ạ. Đấy. Rồi, tiếp tục đó là thành phần máy khoan của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ xem tem của máy. Đây, cái này là được chứng nhận của Quantec 3 nha các bạn nha. Tem DeWalt. Đây các bạn cho có thể nhìn thấy ha. Và tiếp tục chúng ta là tem thông số của máy DeWalt DWD022 nha các bạn nha. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ thấy được đó là dòng điện của nó là 200 tới 240V, 50 tới 60Hz, 50W, 550W các bạn ạ. Vòng tua của nó là 2800 vòng trên phút. Cái này là đầu khoan 10 ly nha các bạn nha. Máy này được sản xuất tại China. Máy này có hai chế độ, một chế độ là khoan búa và một là chế độ là khoan sắt nha các bạn nha. Khoan búa là khoan tường đó các bạn ạ. Đấy. Chúng ta phía trên đầu khoan là khoan 10 ly này các bạn có thể nhìn. Và tiếp tục ở phía dưới nó là có một cái nút đen này, có nút chuyển đổi là khoan búa và khoan sắt. Các bạn muốn khoan gì thì các bạn gật qua đó thôi. Lưu ý các bạn phải gật hết nha, gật hết chứ không nếu mà gật mà không hết thì cái bánh răng nó không được qua hết thì nó sẽ chạm và nó sẽ bị hư bánh răng đó các bạn ạ. Rồi tiếp tục phía dưới của nó là một cái lớp nhựa cao cấp và cao su giúp chúng ta cầm tay khoan nó không bị trơn, nó không bị tuột các bạn ạ. Phía dưới của nó sẽ có một cái công tắc nha. Công tắc bóp vào nhiều thì nó sẽ quay nhanh và bóp vào ít nó quay chậm các bạn nha. Và tiếp tục nó là ở trên nó có một cái nút đảo chiều, các bạn gật qua là vào và gật lại là ra thôi các bạn ha, đơn giản vậy thôi. Và các bạn muốn giữ cái máy khoan này chạy liên tục thì các bạn chỉ cần nhấn giữ cái công tắc và các bạn nhấn cái phím đen nhỏ này thì chúng ta sẽ sử dụng cái máy này được tốt hơn và bền hơn các bạn. Đó. Chúng ta không cần phải giữ công tắc mỏi tay các bạn ạ. Rồi các bạn muốn nhả ra thì các bạn chỉ cần bấm công tắc này rồi chúng ta sẽ nhả ra thôi ha. Đấy, đơn giản thôi các bạn. Rồi tôi sẽ cho các bạn xem là cái máy DeWalt DWD022. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ